Bạn đã bao giờ tự hỏi trái nào là trái mạnh nhất trong Blox Fruit và trái nào thì đáng để bỏ qua hoàn toàn? Trong video hôm nay mình sẽ xếp hạng tất cả 41 trái quỷ từ mạnh nhất đến yếu nhất để bạn biết rõ mình nên đầu tư vào trái nào. Còn bây giờ hãy cùng bắt đầu ngay. Bảng xếp hạng sẽ bao gồm 7 tier tương ứng từ mạnh nhất là tier SSS đến yếu nhất là tier Troll. Mình sẽ xếp hạng dựa trên các tiêu chí: sức mạnh tổng thể, PvP và PvE, độ cơ động, mức độ dễ sử dụng, khả năng farm boss và farm quái. Trong đó mình sẽ phân tích về điểm mạnh cũng như điểm yếu. Để có một chút thú vị, mình sẽ bắt đầu xếp hạng các trái quỷ theo bảng chữ cái từ A đến Z. Đến với trái đầu tiên, đó là trái Barrier. Nhìn chung đây là trái dành cho các bạn troll chơi kiểu đánh và chạy, sát thương khá và sức phòng thủ tốt với các đòn tấn công tầm xa. Tuy nhiên farm quái thì chưa đủ tốt, di chuyển tù khi đi theo chiều ngang, cùng với đó là độ trễ khi sử dụng skill nhiều. Nên nếu bạn không cẩn thận thì có thể bị bóp bởi chính mình. Mình sẽ xếp trái này ở tier D. Tiếp theo là trái Blade, đây là trái vừa mới được sửa lại sau bản cập nhật vừa rồi, với cái tên trước kia là Chop. Trái này sẽ cho các bạn khả năng miễn nhiễm đối với các đòn tấn công bằng kiếm, rất thích hợp để counter những người chơi dùng kiếm cũng như quái. Bạn chỉ cần 80 điểm thông thạo là học được full chiêu. Điểm yếu là phụ thuộc vào kỹ năng cá nhân vì bộ chiêu thức định hướng nhiều, bạn cần có khả năng dự đoán chính xác. Mình sẽ xếp Blade ở tier B do trái này mới được làm lại, có tiềm năng khai thác cao trong tương lai. Tiếp đến chúng ta có một trái thuộc Legendary, đó là Blizzard. Với sát thương diện rộng, AoE, khống chế mạnh, cũng như là khả năng làm chậm hoặc giữ chân kẻ địch, hỗ trợ tốt trong farm cũng như thích hợp trong PvP nhóm. Tuy nhiên, khả năng di chuyển chậm và hạn chế về khả năng cơ động là những điểm yếu của Blizzard. Nếu đối thủ là Skycamper hoặc di chuyển nhanh sẽ gây khó khăn. Nhìn chung, Blizzard là một trong những trái đáng chơi nhất trong Blox Fruit. Mình xếp Blizzard ở tier A. Trái bom lý tưởng cho người chơi mới vì giá cả phải chăng, sát thương khá và cơ chế đơn giản. Tuy nhiên, bom có nhiều điểm yếu, chẳng hạn như là khả năng di chuyển kém và khả năng dự đoán để dùng skill, khiến nó kém hiệu quả hơn đối với PvP. Mặc dù bom không phải là một loại quả meta, nhưng niềm vui nó đem lại cho người dùng bằng cách là bạn có thể đem đi troll, hoặc đơn giản là họ thích cái mặt cười của nó. Mình sẽ xếp bom ở tier troll. Tiếp theo là trái rất quen thuộc với game thủ Blox Fruit, đó là trái Butha. Trái Butha phù hợp để bạn vừa đi farm và cả red, vì tầm tấn công được tăng đáng kể, cùng khả năng giảm sát thương lên đến 56,4% ở dạng V2. Sở hữu sát thương cao, toàn bộ skill đều phá ken, trái Butha là một trong những trái được cộng đồng game thủ yêu thích. Đi cùng với đó là một số nhược điểm như sau. Vì bạn quá to lớn nên dễ bị làm mục tiêu chính của kẻ địch, không cơ động, khó né skill, và nếu kẻ địch là Skycamper thì Butha chỉ có nước bó tay. Không có gì bất ngờ khi mình xếp trái Butha ở S tier. Đây cũng là trái mình yêu thích và là trái đáng sở hữu trong game Blox Fruit. Trái Control cho phép người dùng tạo ra một khu vực control lớn. Ở đây họ có thể ném các đồ vật như cây cối, thuyền với tốc độ cực kỳ cao. Tuy nhiên, khi ngoài khu vực này, Control thật sự là vô dụng. Trái này yêu cầu người chơi phải có kỹ năng định hướng tốt mới sử dụng được hiệu quả. Bạn cần 350 điểm thông thạo mới học được full skill, nên đây sẽ là một bất lợi. Đối với người chơi level thấp, mình khuyến khích không nên dùng trái này khi ở C1 và C2. Mình đánh giá Control ở tier B tạm ổn. Trái đất có khả năng gây choáng kết hợp ổn với kiếm hoặc súng. Đây là một trái PvP nếu bạn biết sử dụng đúng cách và có thể PvP trên không. Một ưu điểm nữa là không quá khó để thức tỉnh skill V2. Cũng như những trái khác, đây là trái yêu cầu khả năng định hướng cao. Ngoài ra, tộc Shark và Cyborg V3 có thể counter các skill của trái này dễ dàng. Mình không gợi ý các bạn sử dụng trái này khi đi farm. Mình xếp Dark ở tier D, Bacon. Trái Diamond vừa được reward và sức mạnh của nó được tăng lên đáng kể, nổi bật với những ưu điểm như sau. Tăng 25% phòng thủ khi bật chiêu Z, giúp tăng khả năng sống sót khi PvP. Chiêu thức đa mục tiêu và đều phá ken. Có thể đánh được trái rồng nhờ khả năng giảm sát thương và chiêu V. Do giá thành rẻ nên bạn có thể mua được dễ dàng. Thêm một điều nữa là các bạn sẽ thích, đó chính là việc farm rất là ổn. Bên cạnh đó, trái Diamond yêu cầu người chơi phải có kỹ năng cao. Các chiêu như Z, XC có phạm vi gần và khó có thể thực hiện được một mình, nên cần sự hỗ trợ từ đồng đội để có thể đạt hiệu quả cao nhất. Chắc chắn, trái Diamond sẽ xếp ở tier A. Trái Đô hay còn được mọi người gọi là Mochi, có bộ chiêu thức PvP đáng kinh ngạc khi bao gồm choáng, phá ken và sát thương lớn. Đây là một trong những trái có giá trị lớn trong trade và cũng là một trong những trái khó thức tỉnh nhất. Trái Đô còn phù hợp khi đi farm vì chiêu thức đa mục tiêu và quái không đánh được do là trái thuộc hệ Elemental. Mặc dù Đô cung cấp khả năng làm choáng cực mạnh nhưng chiêu có phạm vi tương đối gần. Còn về điểm yếu thì mình đã nói ở trên là rất tốn kém điểm F, cũng như thức tỉnh vì boss rất là mạnh. Không nói quá khi Đô sẽ chiếm một vị trí trong tier S trong bảng xếp hạng này. Bây giờ chúng ta sẽ đến với trái quỷ mạnh nhất thời điểm hiện tại theo quan điểm của mình. Đó chính là trái Dragon. Trái rồng đang là trái bá đạo nhất vì M1 của bạn có thể đánh lan và đam to. Khi ở dạng Hybrid, bạn được giảm 33% sát thương, con số này sẽ lên đến 60% khi bạn ở dạng rồng. Ngoài ra, điểm mạnh của nó còn là khả năng bay. Trái rồng là trái bay nhanh nhất game, giúp bạn có thể đuổi theo bất kỳ ai nếu họ muốn trốn cũng không được. Còn khi hồi đồng, bạn có thể sủi nhanh chóng mà không bị gì. Các kỹ năng từ làm chậm, làm choáng đều bị miễn nhiễm. Nói thêm về bộ chiêu thức, tầm gần có, tầm xa nửa bản đồ cũng có.
có thể thấy rằng dù đi farm hay PvP, trái rồng sẽ giúp bạn dễ dàng hơn tất cả trái khác. Một phát nhỏ là bạn đổi được skin bằng cách mua trong shop. Về điểm yếu của rồng chỉ là khi bạn chưa hóa rồng được. Nói cho dễ hiểu là một người chơi muốn biến thành rồng thì họ phải tích đầy thanh nộ. Vậy nên cách để combat với họ là tranh thủ đánh vào lúc đó. Còn lại phương án khác là chạy khi họ đã biến được. Đây cũng là trái mắc và khó kiếm nhất trong Bloodfoot. Trái Dragon chắc chắn chiếm trệ ngôi số 1 là Tier SSS. Tiếp theo là Falcon. Trái này không phù hợp để farm vào PvP vì sát thương thấp, hitbox nhỏ và thiếu AoE. Hầu hết người chơi sẽ sử dụng trái khác. Nhìn chung trái này rất là tệ. Điểm cộng duy nhất là có khả năng bay. Vậy nên mình sẽ xếp ở Tier D vì điểm này. Flame là một trái ổn khi có AoE tốt, sát thương cao cùng khả năng phá Ken. Nhìn chung đây là một trái tốt ở C1 và 2. Flame cần người chơi có kỹ năng ổn vì chiêu thức định hướng nhiều. Mình đánh giá Flame ở Tier C mức độ trung bình vì còn nhiều trái tốt hơn. Trái Gas có AoE rộng, sát thương cao và là trái kết hợp combo tốt. Đây là một trong những quả tăng và chống timer ổn nhờ giảm 45% đam khi biến hình. Với việc có thể đứng trên nước dùng nham, Gas là trái thuộc hàng hiếm làm được điều này. Ngoài ra M1 của Gas có tầm đánh rộng tương tự trái Dragon. Điểm trừ duy nhất là độ cơ động, do ngoại hình quá lớn dễ là mục tiêu cho kẻ địch khác. Đây là trái vừa được ra mắt gần đây nên cũng dễ hiểu khi nó lại mạnh đến vậy. Mình xếp Gas ở Tier SSS và theo đánh giá của mình, trái Dragon vẫn mạnh hơn trái này. Ghost là một trái thú vị để sử dụng, đặc biệt là đối với những người thích PvP hoặc cày boss, vì nội tại cho phép người chơi được một lần hồi sinh. Tuy nhiên vì skill của trái Ghost thuộc tầm gần nên đôi khi đây là rào cản lớn khi PvP. Theo mình, Ghost là một lựa chọn hay, nhưng không phải là lựa chọn tốt nhất cho người mới bắt đầu chơi hoặc cày cấp. Ghost sẽ ở Tier C trong bảng xếp hạng này. Gravity là một trái khó để combo thành thạo trong PvP, nhưng nếu bạn đã làm quen thì nó có cơ chế gây choáng và sát thương khá tốt. Gravity cũng không có nhiều giá trị trong trade mặc dù nó là trái mythical. Vì thời gian vận chiêu lâu nên khi gặp kẻ địch giao tranh trên không, dưới nước, họ có thể dễ dàng né được. Đây là một trái tệ cho các bạn mới chơi game, bởi nó cần đến 300 điểm thông thạo để học full skill. Mình sẽ xếp Gravity ở Tier C hạng trung bình. Tiếp theo sẽ là trái Bloodfoot đặc biệt của một đôi đốc trong One Piece, đó là trái Ice. Được biết đến với khả năng đa dạng và tiện ích cả trong PvP lẫn đi farm. Ice có bộ chiêu thức làm choáng tuyệt vời, sát thương cao cùng với năng lực đi bộ trên biển. Đây là trái phù hợp với cả người chơi mới và người chơi lâu năm. Khi PvP, Ice dễ dàng làm choáng các đối thủ để giúp ta thực hiện chuỗi combo, ngay cả khi người chơi dùng Ken cũng không thể thoát được. Còn ở việc cày cấp, Ice có cho mình một thanh kiếm băng miễn phí giúp bạn có thể dùng auto click với M1. Khuyết điểm duy nhất của Ice đó là khó khi giao chiến trên không. Mình đánh giá Ice ở Tier A là một trong những trái tốt ổn định nhất game. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với một trái vô cùng quen thuộc, từng làm mưa làm gió trong bộ game Bloodfoot, đó là Kitsune. Tính đến bản cập nhật 24, Kitsune là trái hiếm và đắt thứ hai trong game nhờ vào khả năng đi farm và PvP mạnh mẽ của nó. Đây là một trái ổn cho tất cả người chơi từ level thấp đến cao do có thể tấn công bằng M1. Tuy nhiên, người cấp thấp sẽ gặp một chút khó khăn khi mở full skill bởi nó cần tới 300 điểm thông thạo. Với sự ra đời của trái Dragon, mình thấy rằng Kitsune chỉ thua mỗi trái đó, còn lại các trái khác chỉ là mũi so với Kitsune. Việc bạn có thêm 20% giảm sát thương khi biến hình, Kitsune là một trong những trái bạn phải về chừng vì khả năng cù cưa và trâu bò của nó. Chưa kể, trái Kitsune kết hợp với tộc Minh là bộ đôi chạy nhanh nhất trong game. Vừa chạy nhanh, vừa tăng khỏe, vừa có ngoại hình đẹp là hồ ly. Với quá nhiều ưu điểm vượt trội như vậy, Kitsune chắc chắn xếp trong hàng SSS. Tiếp theo là trái Leopard. Đây là trái đắt thứ 3 trong game, ngang bằng với Yeti, một trái mà mình sẽ đề cập một chút nữa, chỉ đứng sau Kitsune và Dragon. Và đây cũng là trái có giá trị robust vượt ngưỡng giá trị đánh giá trong game. Leopard là trái được săn đón cao trên thị trường trade nhờ vào nhu cầu và giá thành cao của nó. Nhanh và gọn là hai từ mình dùng để đánh giá Leopard. Các game thủ ưa chuộng do tính cơ động, khả năng gây sát thương cao và spam của nó. Điểm trừ duy nhất là có quá nhiều skill đẩy lùi, làm cho người chơi khó có thể farm quái và thực hiện chuỗi combo như ý muốn. Nhìn chung, đây là một lựa chọn tuyệt vời dành cho những bạn đi săn bounty hoặc trade. Mình xếp Leopard ở Tier S là một trong những trái mạnh trong game. Một trái nữa vô cùng quen thuộc của các bạn mới chơi, đó là trái Light. Light được coi là một trái farm tốt nhất ở C1 và đầu C2, vì nó là một trái thuộc hệ Elemental, khiến quái đánh không mất máu trừ khi bật aura. Light sở hữu cho mình tất cả yếu tố cần thiết như skill AoE, sát thương khá và chỉ cần 110 điểm thông thạo là học được full skill. Ngoài ra, trái Light có chiêu F là một trong những chiêu bay nhanh nhất game. Tương tự Ice, Light sở hữu cho mình một thanh kiếm ánh sáng, khiến việc farm bằng M1 dễ hơn bao giờ hết. Bên cạnh đó, bạn có thể thức tỉnh Light V2 khi đã đủ điều kiện cần thiết. Về điểm yếu thì Light chỉ thực sự hiệu quả ở thời gian đầu. Vì cuối C2 và C3 lúc này quái đã có aura nên việc farm sẽ dần khó khăn hơn. Còn về PvP thì cần có kỹ năng định hướng để dùng skill chuẩn. Kể cả khi thức tỉnh V2, trái Light vẫn thua nhiều so với các trái có thể thức tỉnh khác. Mình đánh giá Light chỉ phù hợp cho người mới chơi và cày cấp ở thời gian đầu, nhưng không vì thế mà Light sẽ xếp hạng thấp. Mình xếp Light ở Tier A, nằm ở mức tốt trong bảng xếp hạng này. Love là trái nổi bật với khả năng độc đáo, đó là áp dụng debuff lên kẻ địch. Với nội tại là giảm 30% sát thương của kẻ địch, cùng với đó là làm màn hình giật lắc của chúng. Love tạo ra sự khó chịu và lợi thế đáng kể trong PvP.
Trái Love thích hợp cho những bạn thích Sky Camping nhờ vào khả năng bay lượn. Những mặt hạn chế mình thấy là sát thương không cao, hitbox nhỏ và có đẩy lùi, nên farm quái sẽ khó khăn. Trái Love sẽ có thiên hướng đánh về mặt hỗ trợ nhiều hơn. Mình đánh giá Love ở tier B mức tạm ổn. Nếu ai đọc One Piece thì chắc chắn trái Magma không hề xa lạ với các bạn. Magma nổi tiếng với khả năng gây sát thương đáng kinh ngạc cũng như sự tiện lợi khi đi farm và đi sự kiện biển. Với những ưu điểm trên, Magma trở thành lựa chọn vững chắc cho người chơi ở C1 và giai đoạn đầu C2. Người chơi chỉ cần 140 điểm thông thạo là học được full bộ chiêu thức. Trái Magma cũng là một trái đặc biệt khi có thể thức tỉnh V2, thế nên giai đoạn sau khi các bạn full level là săn Levi, Cbeat cũng không gặp nhiều khó khăn. Tuy nhiên, như đại đa số trái khác, Magma gặp khó khăn khi PvP trên không và cần những hiệu ứng khống chế mạnh để kẻ địch có thể ăn trọn đam combo. Mình xếp Magma ở tier A là trái tốt phù hợp với mọi người chơi. Mammoth là trái quái thú thuộc hệ huyền thoại, đây là một trái mà mình thấy vô cùng thú vị. Tương tự trái Leopard, Mammoth không cần thanh nộ vẫn có thể biến hình. Khi biến hình, người dùng sẽ được giảm 50% sát thương và tầm nhảy tăng đáng kể. Với chiêu F gây sát thương vô hạn miễn là bạn giữ nút, Mammoth rất tốt với sát thương đầu ra trong PvP và farm. Khi kết hợp với tộc Shark, Mammoth là trái săn sự kiện biển hiệu quả nhất vì bạn chỉ cần giữ chiêu F gây đam liên tục và không bị mất máu do ở trên biển. Tuy nhiên, tốc độ chậm cùng với nhiều skill đẩy lùi làm Mammoth khá tù khi thực hiện combo. Mình khuyến nghị các bạn nên sử dụng phụ kiện tăng tốc như mũ phi công để tăng hiệu quả khi sở hữu Mammoth. Mình xếp Mammoth ở tier B mức tạm ổn. Trái Pen không được các game thủ ưa chuộng do khả năng farm kém. Pen yêu cầu người chơi phải có kỹ năng ngắm tốt vì các đòn tấn công là tầm xa và đẩy lùi. Đây cũng là một trái không có giá trị trong giao dịch do độ hiệu quả thấp, tương tự như trái Graffiti. Các bạn mới chơi không nên sử dụng trái này. Pen là trái gây tranh cãi vì một số người cho rằng nó PvP tốt, trong khi một số khác nói rằng nó tệ. Theo mình đây là phụ thuộc vào kỹ năng và sở thích mỗi người. Mình đánh giá Pen ở tier D trong bảng xếp hạng. Trái Phoenix được sử dụng để hồi máu hoặc hỗ trợ đồng đội là chính. Ngoài ra đây cũng là loại fruit tiêu hao nhiều năng lượng nhất. Phoenix có thể thức tỉnh V2 nhưng cần đến 400 điểm thông thạo và 1000 F mỗi lần red, biến Phoenix thành loại fruit thức tỉnh khó thứ hai trong game. Trái này rất cơ động, phù hợp với những bạn thích PvP trên không. Ở dạng thức tỉnh cũng gây sát thương ổn cho Cbeat. Tuy nhiên ở chiều hướng ngược lại, Phoenix thiếu chiêu thức choáng, đòn tấn công hạn chế khi chỉ có 2 kỹ năng tấn công chính. Phoenix cũng yếu trước những kẻ địch có tầm đánh xa và tiêu hao quá nhiều năng lượng khi farm, làm cho nó không phải là trái quỷ tốt để cày cấp. Phoenix chỉ ở tier C thuộc hạng trung bình. Mặc dù chỉ là trái thuộc hệ Legendary, nhưng độ hot của Portal vượt mặt nhiều trái thuộc hệ Mythical. Portal được biết đến với khả năng dịch chuyển nhanh, cho phép người dùng dịch chuyển đến bất kỳ nơi nào nhờ chiêu C. Đây cũng được cho là trái tốt nhất để săn bounty nhờ vào sự hiệu quả của nó. Do sở hữu khả năng cực kỳ cơ động cùng hình ảnh né chiêu đẹp mắt, Portal có thể tránh được các đòn tấn công khó chịu của những trái như Rumble hay Dove. Tuy là một fruit rất mạnh, nhưng với tầm sử dụng gần nên người chơi cần có kỹ năng cao và phải luyện tập để sử dụng hết khả năng của nó. Với skill toàn để PvP thì ở mặt cày cấp, Portal còn nhiều hạn chế. Bạn cần 300 điểm thông thạo để mở full skill, chiêu thức không phù hợp để farm quái cũng như đi Cbeat. Trái này không phù hợp cho những người mới chơi ở C1 và 2. Tóm tắt lại về Portal, nếu bạn muốn săn bounty thì Portal là lựa chọn số 1, còn farm thì không nên sử dụng. Mình xếp Portal ở tier S là trái đáng chơi trong Love Fruit. Trái quét nổi tiếng với hitbox lớn, có hiệu ứng rung màn hình mạnh và choáng tốt do chiêu V của nó mang lại. Một phát nhỏ là skill V của quét là chiêu có AOE lớn nhất game. Khi thức tỉnh, tất cả các đòn của quét đều có khả năng phá ken và gây sát thương tốt. Love Fruit đã miêu tả đúng sức mạnh trái quỷ nhân vật râu trắng mang lại. Nhưng thế là chưa đủ khi mà sự cơ động của quét là zero. Trái này cũng rất yếu khi PvP trên không, với các hiệu ứng đẩy lùi và độ trễ khi sử dụng skill khiến quét rất khó cho việc cày cấp. Các bạn cần có kỹ năng tốt vì các chiêu thức của quét làm cho rung lắc màn hình, gây nên sự thiếu chính xác khi combo. Mình đánh giá quét ở tier D dành cho các bacon muốn cosplay râu trắng. Rocket là trái rẻ nhất trong Love Fruit. Với chỉ 5.000 tiền, bạn dễ dàng sở hữu fruit có khuôn mặt luôn luôn cười này. Giá thành rẻ, chiêu dễ chơi, trái Rocket phù hợp với nhiều người muốn khởi đầu cũng như tìm hiểu ở game. Tuy nhiên như mình đã nói ở trên là nó rất rẻ, lượng sát thương lại thấp. Rocket không thể nào được đánh giá cao trong bảng xếp hạng. Mình xếp Rocket ở tier Troll. Trái Rupper là một trái có cơ chế độc đáo biến người dùng thành cao su. Do đó, Rupper miễn nhiễm toàn bộ sát thương với trái Rumble, mình sẽ đề cập ở sau. Sát thương từ điện và súng. Lý giải cho việc này rất logic vì cao su thì không dẫn điện. Mình đánh giá Rupper không ổn cho việc đi farm vì bộ chiêu thức toàn đẩy lùi, còn ở PvP bạn cần có kỹ năng cao vì skill ở tầm gần. Rupper sẽ ở tier D dành cho những bạn thích cosplay nhân vật Luffy. Trái Rumble được biết đến như một trái đa năng trong việc PvP nhờ khả năng gây choáng diện rộng, sát thương cao và độ cơ động tốt. Thiên địch của trái Rumble không ai khác ngoài trái Rupper mình đã đề cập ở trên. Bạn có thể farm dễ dàng với Rumble nhờ các đòn tấn công AOE diện rộng kết hợp cùng choáng siêu khó chịu của nó. Với việc có thể thức tỉnh V2 biến Rumble là một trái có giá trị cao trong giao dịch. Ở chiều ngược lại, các chiêu thức của Rumble có thời gian hồi lâu, cùng với đó là các động tác chậm khiến bạn cần có kỹ năng tốt để thực hiện chuỗi combo. Do đó kẻ địch sẽ dễ dàng né tránh nhờ vào điểm yếu chí mạng này. Nếu kẻ địch là Sky Camper thì Rumble càng bó tay. Mình không khuyến khích các bạn mới chơi sử dụng trái này. Nhìn chung, Rumble là một trong những trái siêu mạnh nếu rơi vào tay đúng người chơi hiểu nó. Mình đánh giá Rumble thuộc tier S dựa vào các giá trị mà nó đem lại.
Trái xanh là một trong số ít trái Root Fruit có nội tại gây bất lợi cho người dùng. Cụ thể là khi ở trên biển sẽ chịu sát thương gấp đôi. San farm ổn do là trái nguyên tố, PV tốt cũng như dễ sử dụng khi chỉ cần 120 điểm thông thạo là full skill. Tuy nhiên, sự thiếu cơ động và skill có nhiều độ trễ khiến San không được ưa chuộng. Mặc dù có thể thức tỉnh V2 nhưng sức mạnh cũng không được cải tiến rõ rệt. Mình xếp San thuộc tier D. Shadow là một trái đa năng. Đầu tiên, đây là trái duy nhất có cơ chế hút máu trong game. Tiếp theo, người dùng sẽ có một thanh Umbra Mirror. Khi đầy thanh này, kẻ địch xung quanh lập tức rơi vào trạng thái bóng tối bao quanh. Thanh nộ càng nhiều, bóng tối càng lớn. Đặc biệt vào ban đêm, thanh nộ sẽ auto full đúng như tên gọi của nó là Shadow. Đây là một trái mythical dễ lấy so với các trái khác cùng hệ. Có độ cơ động tốt, sát thương đơn mục tiêu cao, phù hợp để săn boss. Tuy nhiên, đây là một trái không phù hợp với các bạn còn ở C1 và C2 vì cần tới 300 điểm thông thạo để học full skill. Thanh nộ khá bất tiện khi bạn đang chơi vào thời điểm ban ngày và chỉ thực sự hữu ích vào ban đêm. Người chơi cũng cần có kỹ năng định hướng để combo, vì thế mình đánh giá Shadow ở tier D mức ổn. Trái Smoke có giá thành thấp, chỉ cần 50 điểm thông thạo là học được full skill. Đây là loại quả phù hợp cho các bạn cày cấp ở C1, nhưng với tầm chiêu thức thấp và dễ né, Smoke không phù hợp để PvP. Thay vào đó, việc cày cấp ở C2 và 3 bằng trái này là vô cùng khó. Smoke sẽ xếp ở tier Troll. Trái sao là lựa chọn ổn cho việc cày cấp, đi red và săn Civic nhờ vào các skill có AoE lớn. Điểm yếu của sao nằm ở thời gian hồi chiêu lâu, khả năng làm choáng và combo tệ, khiến nó kém cạnh tranh hơn so với những trái khác trong PvP. Mình thấy sao chỉ đánh tốt ở thiên hướng hỗ trợ đồng đội và phù hợp ở C1, C2. Mình đánh giá sao ở tier C mức trung bình. Spider là trái phù hợp với người chơi kỹ năng cao nhờ khả năng làm choáng tốt, lượng đam ổn cùng chuỗi combo ấn tượng. Tuy nhiên, Spider chỉ thực sự phát huy sức mạnh cày cấp khi bạn thức tỉnh V2. Bên cạnh đó, thức tỉnh V2 cần rất nhiều điểm ép, khiến đây là thử thách dành cho người mới chơi. Thêm một điều nữa, hitbox của Spider siêu nhỏ, ngoại trừ chiêu V, nhưng khi bạn dùng chiêu V hụt, có thể khiến bản thân rơi vào trạng thái nguy hiểm vì nó có độ trễ cao. Tương tự như người đồng nghiệp sau, mình xếp Spider ở tier C. Không quá xa lạ với các người chơi ở C1, Spy được biết đến nhờ giá rẻ. Thế nhưng mình không khuyến khích các bạn PvP vì Spy thiếu cơ động, lượng đam đầu ra của nó thấp, cộng thêm việc bạn phải giữ skill lâu để đam có thể tối đa. Spy chỉ nằm ở tier Troll cho các bạn muốn trải nghiệm thử. Trái Spin cũng không khá hơn là mấy khi được mọi người cho là tệ nhất game và cũng là trái rẻ thứ hai trong trò chơi, chỉ sau Rocket. Đam thấp, chỉ có 4 chiêu, trong đó một chiêu là tầm xa. Vậy nên nếu các bạn có ý định cày cấp vào PvP thì còn nhiều trái khác mạnh hơn. Spin cũng sẽ xếp ở tier Troll. Trái Spirit thuộc Mythical là một trong những trái mắc nhất game. Spirit có tiềm năng kết hợp chuỗi combo cao, cùng với đó là hiệu ứng làm choáng, hồi máu, đam theo thời gian, AoE và đẩy lùi. Ngoài ra, M1 giúp Spirit triệu hồi vô số linh hồn trợ giúp và triệu hồi tối đa là 9 linh hồn. Tuy nhiên, bạn cần đến 350 điểm thông thạo để học full skill. Spirit chỉ phát huy hiệu quả tối đa vì cày cấp ở cuối C2 và 3, do đó nếu các bạn mới chơi muốn sử dụng trái này thì nên cân nhắc. Skill của Spirit hồi lâu nên yêu cầu các bạn kỹ năng cao để căn thời gian sử dụng chiêu một cách hợp lý. Bạn có thể chơi tập gold để khắc phục điểm này. Tổng kết lại, Spirit là trái cực mạnh trong PvP và farm ổn ở giai đoạn cuối game. Chắc chắn Spirit sẽ nằm trong tier S trong bảng xếp hạng. Spring được coi là một trong những trái Root Fruit yếu nhất trong việc farm và PvP. Ngoài giá thành rẻ và chỉ cần 125 điểm thông thạo để full skill, thì Spring không có điểm nào nổi trội. Thậm chí Blade và Bomb còn hiệu quả hơn nhiều. Đam thấp, skill lại ngắn và không có giá trị trong trade. Spring sẽ xếp ở tier Troll. Trái T-Rex cho phép người dùng hóa thành khủng long vô cùng ngầu. Trong trạng thái biến hình, bạn sẽ được tăng 33% phòng thủ, tăng 20% tốc độ di chuyển, cùng với đó tầm lướt và tầm nhảy. T-Rex cũng phai ổn giờ M1 của nó, còn ở PvP hầu hết mọi skill đều phá Ken. Không quá khó hiểu khi T-Rex có giá trị cao trong trade và được săn đón. Tuy nhiên có một số điểm cần lưu ý là T-Rex không phù hợp với các bạn ở C1 và 2 do cần 300 điểm thông thạo để học full skill. T-Rex cũng có tầm hoạt động gần nên sẽ gặp khó khăn khi kẻ địch là Skycamper. Một điều nữa là thanh nộ biến hình của T-Rex sẽ tự động tuột nếu như không gây sát thương cho mục tiêu. T-Rex vẫn cần một chút nữa để xếp tier S, thế nên trong bảng xếp hạng này mình xếp T-Rex ở tier A nằm ở mức tốt. Venom là trái thuộc hệ Mythical, có khả năng gây độc cho đối phương. Ở dạng biến hình của Venom, người dùng được giảm 50% đam ở mọi đòn tấn công và bước được trên dung nham. Venom cày cấp ổn nếu bạn biết gom gói vào một nhóm và gây độc lên chúng. Ở mặt PvP, mọi skill của Venom đều phá được Ken. Tuy nhiên, Venom vẫn tù với việc có tầm chiêu gần, di chuyển chậm cũng như có ngoại hình to lớn khiến bản thân dễ là mục tiêu tấn công của kẻ địch. Đây không phải là trái thích hợp cho người chơi mới vì cần 300 điểm thông thạo để mở full skill. Mình nghĩ Venom cần một đợt chỉnh sửa tăng sức mạnh để xứng đáng hơn với trái thuộc hàng Mythical. Trong bảng xếp hạng này, Venom xếp tier B. Chúng ta sẽ đến với trái cuối cùng trong bảng xếp hạng và trùng hợp là trái này cũng là trái vừa ra mắt gần đây nhất. Đó là trái Yeti. Yeti cho người dùng sử dụng các đòn tấn công bằng băng và có thể đi trên mặt nước. Ngoài ra, Yeti cực kỳ mạnh trong PvP và sự kiện biển vì M1 có thể gây sát thương cho Civic. Không giống như Phoenix hay T-Rex. Khi biến hình, Yeti di chuyển rất nhanh và không tiêu hao năng lượng. Ở dạng biến hình, Yeti nhận 35% giảm đam và mọi chiêu thức cũng giảm đi khoảng 33% thời gian hồi chiêu. Yeti sẽ để lại một cái bóng và nổ ngay sau khi bạn sử dụng kỹ năng Rush Step hay còn gọi là tốc biến.
Một điều làm nổi bật nên sức mạnh của Yeti khác hoàn toàn với các trái biến hình quái thú khác, đó là Yeti không cần thanh nộ để biến hình. Bên cạnh đó, Yeti sẽ khiến kẻ địch vô cùng khó chịu nhờ bộ chiêu thức gây choáng cực tốt. Mình không khuyến khích các bạn sử dụng Yeti để farm vì hầu như skill đẩy lùi nhiều làm việc farm trở nên khó khăn. Và trái này cũng không dành cho các bạn ở C1, C2 do cần 300 điểm thông thạo để full skill. Yeti là trái đắt thứ 3 trong Bloodfruit bằng với Leopard, chỉ đứng sau bộ Kitsune và Dragon. Hiện tại Yeti cũng đang là trái hot trên thị trường trade nhờ vào các giá trị cao mà nó đem lại. Nghiễm nhiên Yeti xếp ở hàng SSS mức OP, là top những trái bạn nên sở hữu ngay nếu có thể. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua toàn bộ bảng xếp hạng tier list các loại fruit trong Bloodfruit. Có những loại cực mạnh phù hợp cho PvP hay kỳ cấp, và cũng có những loại cần cân nhắc kỹ trước khi sử dụng. Tuy nhiên đừng quên rằng bảng xếp hạng này chỉ là góc nhìn cá nhân của mình và mỗi loại fruit đều có thể trở thành vũ khí lợi hại nếu bạn biết cách tận dụng. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ loại fruit nào xứng đáng ở top tier S và loại nào xứng đáng bị xuống hạng? Để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận nhé. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên để lại một like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo. Hãy nhớ hành trình trong Bloodfruit là do bạn tạo ra. Dù bạn chọn bất kỳ loại fruit nào, chỉ cần bạn kiên trì, bạn chắc chắn sẽ làm chủ được sức mạnh đó. Cảm ơn bạn đã xem đến đây, hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Chúc bạn may mắn trên hành trình khám phá thế giới Bloodfruit. Professor Robo out.